tháng 9 về mang theo những vạt nắng hanh hao, dịu nhẹ và không kém phần quyến rũ. Từng đám mây trắng cuộn tròn như kẹo bông chồng lên nhau trên nền trời xanh thẳm, điểm tô cho màu nắng thêm phần lãng mạn. Nắng lung linh nhảy nhót reo vui trên tán lá vào mỗi buổi sớm mai. Nắng hồn nhiên, tinh nghịch, vui đùa cùng các em thơ trên sân trường sau những ngày nghỉ hè vui nhộn. Nắng dịu dàng tô điểm cho sắc hoa 10 giờ thêm rực rỡ và dàn hoa giấy thêm phần tươi tắn. Nắng thu cứ thế, dịu dàng, soi chiếu khắp nơi nơi để lòng người thênh thang cảm nhận đất trời vào độ thu sang thật tươi đẹp, thật nồng nàn, lãng mạn với nhiều dư vị cảm xúc. Nắng thu chẳng sôi nổi, tràn đầy sức sống như nắng xuân, chẳng gai gắt, rát bỏng như nắng hạ, cũng chẳng hề yếu ớt, se sắt như nắng đông. Nắng thu mềm mại như một cô gái xuân thì thướt tha, nhẹ nhàng xuất hiện rồi hòa mình với cảnh sắc, vạn vật bằng một gam màu vàng hươm dịu mắt. Nắng thu mỏng nhẹ, chỉ đủ làm cô đọng mật ngọt của hoa trái chín mọng trên cành. Giữa ngày thu trong xanh, ta có thể ung dung hướng cặp mắt nhìn lên trời cao. Con mắt ta thản nhiên sao hòa với nắng thu mà chẳng cần phải nheo lại. Ung dung ngắm mây trắng bồng bềnh đuổi nhau trên nền trời xanh thắm. Tháng 9, thu đỏng đảnh trở mình, khó nắm bắt với sáng nắng chiều mưa bất chợt. Sáng sớm, bầu trời quang đãng, vén màn mây buông mảnh nắng sớm rực rỡ. Xế chiều, mây đen đã kéo nhau, hội tụ, rồi rào rào đổ mưa xuống, khiến bà con nông dân trở tay không kịp khi lúa hè thu vừa mang ra phơi đã phải vội vã thu dọn để tránh mưa. Buổi chiều tà nhạt nắng, chân trời rót màu nắng vàng như mật ong hắt xuống cánh đồng óng ánh vàng rơm đang phơi mình trên ruộng cạn sau mùa gặt hái, tạo nên khung cảnh chiều thu vô cùng lãng mạn. Khoảnh khắc tình cờ đi qua ruộng đồng thôn xã vào thời điểm ấy, mỗi người đều cố tình dòng xe chạy chậm lại để thả hồn vào thiên nhiên tươi đẹp. Lòng không khỏi xuýt xoa trước khung cảnh bình yên quá đỗi. Dưới những vạt nắng mùa thu dịu dàng hát đều trên sân phơi, mẹ tôi tranh thủ mang quần áo ấm ra phơi phong lại sau mấy tháng trời cất cao trên chạm tủ. Trong màu nắng thu ấm áp, giữa làn gió thu trong lành, mát dịu, những chiếc áo trắng học sinh của chị em tôi tung bay phấp phới như đang reo vui, hào hức đón chào ngày khai giảng sắp tới. Chỉ ngày mai thôi, chị em tôi sẽ khoác trên mình bộ đồng phục mới, đeo khăn quàng đỏ thắm trên vai, vui mừng quay trở lại trường học, gặp lại thầy cô, bạn bè sau 3 tháng hè xa cách. Một cảm giác hồi hộp, mong chờ, trào dâng, tràn ngập tâm hồn. Nắng mùa thu hiền từ, ấm áp như lòng mẹ, khẽ khàng ôm ấp, nâng đỡ cho vạn vật hồi sinh sau một mùa hè bỏng cháy. Như một đời mẹ luôn bao dung che chở cho đàn con thơ trước giông bão cuộc đời, trong vòng tay mẹ chính là bình yên, hạnh phúc, trong ánh nắng thu là sinh sôi, ấm áp, đủ đầy.